đúng là một tình huống solo mà Archie vẫn tiếp tục mang theo cho mình, đó là một cái quyền năng bất diệt. Còn đối với Vì anh em thì Vì anh em đã thay đổi rồi. Vì anh em đã quyết định chuyển từ chinh phục ở ván thiếu trước sang thành mới quyền năng giống như anh Archie. Archie tôi cảm giác là vẫn đánh theo kiểu đó là hơi có một tí gọi là người già chơi game ấy, tức là đánh hướng đến độ hiệu quả nhiều hơn, không màu mè, không bay bướm cho cái đó. Vì anh em có những pha xử lý kỹ năng rất căng nha với con Yasuo. Đầu tiên là cái đêm mại chiến công đầu thì đó là pha EQ flash cực kỳ nhanh tay, và sau đó là ở trong cái tình huống anh ta tẩu thoát khi bị heo béo truy đuổi, thì đó là một pha mà dụ đối phương vào góc tường nơi mà anh ta có thể lướt qua để bỏ chạy. Thì đó là những tình huống xử lý cực kỳ ảo diệu đến từ con Yasuo, và chứng tỏ rằng cái độ am hiểu con tướng nó rất cao đến từ anh chàng Vì anh em này. Tổng giải thưởng của giải đấu của chúng ta lần này lên tới 180 triệu đồng, và phải là vào top 16 thì mới bắt đầu có tiền nhá. Phải là vào top 16 trở lên thì mới bắt đầu có 5 triệu nha. Còn nếu như bị loại từ vòng bảng thì chỉ nhận được full bộ ngoại trang ở cái sự kiện lần này mà thôi. Vì vậy tôi nghĩ rằng mục tiêu của tất cả các cái người chơi khi tham gia vào giải đấu sẽ là vượt qua được giai đoạn vòng bảng. Phải vượt qua được ít nhất là 2 cái tên trong bảng nếu như muốn làm được điều đó. Một pha xử lý kinh nghiệm đến từ Archie, khi thấy đối phương ăn lính thì Archie quyết định lên lấy giáp gió của đối phương. Và khi mà cả hai cùng va chạm nhau thì rõ ràng một bên có giáp gió, một bên không. Nó đã thể hiện rõ khi Vì anh em là người bị mất máu nhiều hơn trong tình huống này. Cảm giác là Vì anh em được phải đối đầu với một cây đại thụ ở trong Liên minh huyền thoại cũng hơi bị tâm lý một chút xíu. Rõ ràng thì Archie đang tận dụng cái lợi thế về mặt kinh nghiệm rất là tốt. Rõ ràng là không hề có bất kỳ một áp lực đè nặng nào đến từ tâm lý của Archie cả. Anh ta đã từng tham gia những cái giải đấu thậm chí là nó còn căng thẳng hơn, như kiểu chung kết thế giới chẳng hạn. Thì mấy cái giải đấu solo này tuổi gì mà có thể làm cho Archie căng thẳng và tâm lý. Ôi, nhưng vừa nói xong tôi tưởng là lướt vào trong trụ chứ, nhưng mà chưa phải. Rất hay. Cũng lướt vào trụ nhưng mà không bị trụ tấn công trong tình huống vừa rồi khi lính đã vào. Và tích lốc từ bãi chim. Sau đó thì có một người mang theo mắt pro, đó là anh Archie thì phải. Archie đã mang theo mắt pro và đã cắm luôn con mắt đó ra để lấy cái sát thương cộng thêm đến từ pro. Lướt lên đổi giáp gió lẫn nhau. Và hiện tại thì Vì anh em đang là người lên cấp độ 3 trước, có luôn cho mình lốc để có thể ăn lính. Một pha lướt thẳng lên va chạm, người mất máu nhiều hơn có vẻ như anh Archie. Trong tình huống này Archie đã có một tình huống bị chơi trên cơ khi mà Vì anh em đã chủ động lướt vào lính để né quy, và né quy tốt giúp cho Vì anh em đang là người lời máu hơn trong tình huống trao đổi, và bắt buộc phải dùng luôn bình máu duy nhất đến từ Archie rồi. Cũng bơm máu đến từ Vì anh em luôn. Với cái quyền năng, nếu như bạn chọc trúng vào người đối phương, đó cũng sẽ là một nguồn hồi phục lớn, và cả cái vị máu đến từ bên phía của bảng áp đảo nữa. Đó cũng sẽ là một công cụ giúp cho Archie không cần phải cảm thấy quá lo ngại về lượng máu bị mất đi nho nhỏ ở trong những tình huống trao đổi ngắn như thế này. Vẫn đang là những tình huống thi đấu tương đối ổn đến từ Archie, lượng máu mất đi không quá nhiều, giúp cho anh ta bây giờ vẫn đang là người có thể chủ động đẩy đường. Vì anh em bây giờ đang thua về cấp độ, cho nên là anh ta đang phải đứng khá là xa cái đàn lính của mình. Xét về chỉ số lính chênh lệch thì đang nghiêng về cho Archie nhiều hơn. Hiện tại là 28 so với 15. Kể cả có làm tốt 6 con lính này đi chăng nữa thì tôi nghĩ rằng Vì anh em cũng sẽ chịu một cái thua thiệt tương đối so với Archie bên kia. Cụ thể thì thua chắc phải tầm một đợt lính so với Archie. Đát hit dưới trụ có vẻ là khá ổn và đang tích lốc trước so với Archie phía bên kia. Đang cầm sẵn một cái lốc rồi. Cả hai đều đang không có giáp gió, tường gió đã được dựng lên đến cho Archie để có thể che cú lốc. Và sau đó là một tiếng tích lốc ngược trở lại. Cú lốc chuẩn xác của Archie tạo khoảng trống để có thể ăn lính. Và giáp gió có trước đến cho Archie sẽ tạo ra một sự tự tin nhất định trong việc kiểm soát được lính trước so với đối phương. Cú lốc lấy giáp gió tốt, nhưng con xe này thì nếu như ăn sẽ là hơi bị mất máu đấy nha. Quyết định Odin đến từ cả hai bên rồi. Một cú lốc chuẩn của Archie, mặc dù đối phương đã lướt vào lính nhưng vẫn là một tiếng lốc theo cực kỳ hay của Archie. Archie đang tỏ ra là thích nghi khá là tốt ở trong kèo đấu này. Anh ta bây giờ đã có những tình huống chủ động đoán hướng lướt đến từ đối phương với những cú lốc của mình. Và bây giờ thì vì anh em tiếp tục là người lỗ máu hơn ở trong kèo đấu 1vs1 này, bóc được cái giáp cốt đến từ Archie. Có vẻ như đây sẽ là một tình huống mà Archie muốn bấm B về nhà để mua đồ, và anh ta sẽ là người đặt cấp độ 6 trước khi tiến ra đường. Và khi đạt được cấp độ 6 trước thì Archie sẽ hướng đến một tình huống solo kill. Phát hiện được ra là đối phương chưa về và Archie quyết định ở lại. Lướt lên chọc quy tốt.
bên phía bên kia cũng EQ và lính và lấy giáp gió thành công. Có lốc trước đến từ vị trí của vì anh em. Một pha lướt ngược ra phía sau và Archie mới là người gây được sức ép nhiều hơn với lượng máu nhìn hơn trong tình huống này. Nếu như Odin, một cú quy flash hơi bị fail đến từ Archie và mất tốc biến rồi. Lướt thẳng vào trong trụ để có thể Odin thiêu đốt ngược trở lại tốc biến lốc và đó là một tiếng solo. Solo ai thắng đây à? Chưa ai thắng cả. Một máu đến từ cả hai bên. Rất đáng tiếc dành cho Archie với một tình huống quy flash hơi mù mắt và nó giúp khiến cho anh ta không có đủ sát thương ở trong tình huống đấu tay đôi với đối phương. Rất nỗ lực bằng trụ và kể cả đã dùng tốc thiêu đốt vào rồi nhưng sát thương vẫn là chưa đủ. Bây giờ cấp độ 6 đã có trên người của Archie, quyết định là không ở lại tạo thêm áp lực và thay vào đó là bấm B trở về nhà để bổ sung trang bị và chuẩn bị cho một tình huống solo kill tiếp theo. Rất căng thẳng. Chênh lính là 10 và vừa rồi thì thậm chí là vì anh em đã lát hít hụt con xe dưới trụ nữa. Rồi, vạn kiếm quy tông rồi, Yasuo là phải mua kiếm rồi, 4 kiếm Dauran và thêm vào đó là 3 bình máu. Như vậy lần về nhà đầu tiên thì Archie đã bổ sung thêm 3 kiếm Dauran so với cái áo choàng gai của vì anh em. Vì anh em đã quyết định lên một lối lên đồ cũng hết sức cục xúc, thêm một thanh dao găm và 3 bình máu nữa. Áo choàng gai solo cùng với Yasuo và nếu như đối phương băng lên để có thể va chạm thì ngay lập tức sẽ mất giáp gió. Cảm giác là đồ này là đồ đang thua dành cho vì anh em, mặc dù đúng là cái giáp gai cho bạn thêm giáp cộng với đó là khả năng giảm hồi máu, nhưng mà để xét về cả lượng máu cộng thêm về lượng sát thương thì tôi đánh giá cao hơn cái kiểu lên đồ Archie rất là nhiều. Trái hẳn lại với kiểu lên đồ ở ván thi đấu trước thì vì anh em đang dùng đến một kiểu lên đồ nhung hơn tương đối nhiều và trước anh ta lên rất là nhiều dao găm, nhưng ván đấu này khi cầm cho mình một cái điểm ngọc tại tổ hợp khác là quyền năng thì anh ta thay đổi hẳn cái kiểu lên đồ luôn. Và để xem, tôi đánh giá rằng kiểu lên đồ này sẽ có lợi thế hơn dành cho Archie nhưng cũng chưa thể nào mà biết trước được. Cầm trước một cú lốc trúng. Quyết định đến từ vì anh em là không bung ra cái tường gió để che cú lốc khi mà cảm nhận sức ép đến cú lốc đấy không phải là quá nhiều đó. Một thứ mất giáp cốt mất cả. Ui, rất đẹp mắt đến từ hai cái tường gió của hai con Yasuo Huyễn Long kiếm. Tất cả mọi thao tác đều gần như là giống nhau trong tình huống vừa rồi. Nhưng Archie vẫn đang là người nhìn lính hơn, là sự bình thản đến từ Archie là điều dễ hiểu. Trong khi đó vì anh em sẽ cần có một liệu pháp khác, đã là sau phút thứ 7. Chỉ một pha solo kill thôi thì sẽ định đoạt đến kết quả của cặp trận này. Một pha đổi giáp gió lẫn nhau đến từ cả hai bên. Và cứu lốc đến từ vị trí của vì anh em trúng. Tường gió không hóa giải được cú lốc như vừa rồi. Và người đang lợi máu hơn đó là vì anh em, nhưng chênh máu chưa phải là quá nhiều. Mỗi bên vẫn còn những bình máu để có thể hồi phục. 4 kiếm Dauran thì Archie hút máu nhanh lắm. Và vì anh em nên tìm cách khác để có thể cấu vào máu của Archie nhiều hơn thôi. Sử dụng luôn chăn chối sau khi đã có một tình huống EQ thành công, Archie bắt buộc phải rút về. Đang bị dính cái vết thương sâu trên người. Như đã nói, Archie vẫn còn đó là những cái bình máu trên người cộng thêm với 4 thanh kiếm Dauran. Anh ta sẽ phải hút lại một lượng máu khá khá trước khi hướng đến việc đó là Odin với đối phương. Máu của vì anh em đang rất nhiều nhưng Archie đã phải bấm hết tất cả các bình mà mình đang có rồi. Nhưng Archie đang có lợi thế hơn về mặt chiêu thức khi mà cái chăn chố của anh ta vẫn còn ở trên người, nhưng vì anh em đang hơn đối phương tới hơn nửa thanh máu. Đấy có lẽ là một thời điểm mà Archie muốn bấm B về nhà, nhưng anh ta sẽ mất cái đợt lính có xe này. Vì anh em cũng chưa đẩy lính vội, anh ta đang chờ đợi cái động thái đến từ Archie. Khi thấy Archie đã lùi hẳn về đang sâu trong trụ, anh ta mới đẩy lính lên, nhưng đây sẽ phá phách biến về kinh nghiệm đến từ Archie để không bị mất cái đợt lính có xe. Như vậy là Archie sẽ đón được 4 con trong tổng số 7 con lính, và vì anh em đã ít nhất là khiến cho Archie mất đi 3 chỉ số lính trong tình huống vừa rồi, kéo ngắn chênh lệch lính xuống còn 10 chỉ số lính ở thời điểm hiện tại là một cách biệt an toàn. Và để xem quyết định đến từ Archie cũng như với anh em sẽ là như thế nào. Người lỗ máu hơn rõ ràng là Archie, nhưng Archie vẫn sẽ còn những tình huống hồi máu đến từ những thanh kiếm Dauran. Trong khi đó thì vì anh em vẫn đang còn đầy cây máu, cộng với đó là 2 bình máu còn chưa dùng. Và một pha quy lấy giáp gió tốt, thêm một cú quy nữa chuẩn xác đến từ vì anh em. Tôi nghĩ rằng Archie sẽ phải về. Không quay này thì quay sau có xe thì cũng sẽ phải về thôi, vì đợt lính hiện tại đang là đợt lính có dấu hiệu đẩy lên cao. Và nếu như tiếp tục đứng lại thì sẽ là một tình huống có thể bị solo kill. Những cái tip and trick đến từ những người chơi ở trong cái kèo đấu solo Yasuo này. Khi bạn có lốc, bạn không sử dụng lốc để đẩy lính mà xoay vào đó, bạn sử dụng lốc vào hư không để lính không đẩy lên và ép cho đối phương phải dấn lên cao. Và đồng nghĩa việc đó là lính của đối phương sẽ không bị vào sát trụ quá, để khiến cho những tình huống lướt của bạn có khả năng
bị trả giá bằng những tình huống trụ bắn. Đó là những tình huống xử lý mặc dù nhỏ thôi nhưng khá là kỹ đến từ vị trí của phía anh em. Và bây giờ thì là thời điểm anh ta đẩy xong đợt lính và bấm B trở về nhà sau khi Archie đã về nhà để hồi phục và lên đồ xong. Như vậy là bổ sung được thêm một cái dây cung nộ nữa sau 4 cái thanh kiếm Doran kia. Trong khi đó thì với anh em liệu rằng anh ta có về nhà và hướng tới thẳng luôn đó là cái dây cung nộ của bản thân hay không, hay sẽ là kiểu lên trang bị nào đó khác. Nhưng một tình huống bấm B như này rất có khả năng là sẽ bị phá 100 đến từ Archie nha. lính nữa nha. Vì anh em đã không về nhà để giải phóng tiền được rồi. Vì anh em đã cầm rất là nhiều tiền trên người và phải chấp trang bị để có thể solo Nin. Rõ ràng là Archie đã về nhà hồi phục và trở lại với một lượng trang bị tương đối đầy đủ. Còn vì anh em thì lại đang ôm tiền trên người, không thể nào bấm B về, không tìm được một thời điểm hợp lý để có thể bấm B về. Và hiện tại thì Archie trừ 3.500 tiền, trừ đi 400, tức là còn 3.001 là được cụ thể hóa bằng đồ. Còn Yasuo của phía anh em thì có 3.400 thì tới 1.600 đang cầm trên người mất rồi. Xét về đồ là thua thì trông thấy dành cho phía anh em. Việc giữ lính hơi lâu bây giờ chính ra nó lại phản tác dụng dành cho vị trí của vì anh em, khi mà Archie không hề bị mất quá nhiều lính ở trong những tình huống mà vì anh em cố gắng đóng băng. Và bây giờ thì 95 so với 95 nhưng vẫn chưa thể về được đến từ vị trí của vì anh em. Anh ta đang chấp đồ khá nhiều, đối phương đang hơn hẳn anh ta. Một cái món trang bị dày đã được nâng cấp nhưng bây giờ thì máu vẫn đang là có lợi thế dành cho vì anh em. Anh ta vẫn còn một bình nữa ở trên người nhưng lợi thế về đồ 100 lính rồi nhưng mà khá chưa là hơn được 10 lính, Đúng, thế nên là đúng. chưa thể nào xử thắng được. Và chắc chắn là Phải tranh là lệch lính 98 với lên con số 108 10 cơ. nó sẽ hơi khó, đúng vậy. Nó phải là bây giờ là 100 cộng với 100, hai con này sẽ là 102 này. Nếu Archie muốn win thì phải là 112 cơ. Và vì anh em thậm chí tiếp tục đứng lại, còn Archie mới là người phải về nhà trong tình huống này. Vậy cái giáp ga đã phát huy tác dụng khá là tốt đấy chứ. Đồng ý. Tôi tưởng rằng nó không hay nhưng nó cuối cùng nó thể lại thành hay không tưởng. 106, 105 đủ sự tự tin rồi. Khoảng cách này thì Archie chưa thể nào thắng bằng chỉ số lính. Đợt lính sau anh ta cũng chắc chắn không thể nào ăn được 10 con ngay được. Và vì anh em đã có chí mạng ở trên người rồi, đã có chí mạng đến từ vì anh em với một cái song kiếm. Archie về nhà bổ sung được thêm một kiếm Doran nữa. Nhưng với lợi thế về mặt nhân phẩm, với một món trang bị chí mạng ở trên người thì vì anh em liệu rằng có thể thực hiện một tiếng solo kill thành công hay không đây. 113 so với 116. 3 con nữa. Vẫn thiếu 3 con nữa. Archie thắng. Nhưng Archie không có lính. Lính chưa ra kịp. Đánh nhau lại không có lính thì đúng vậy, đánh nhau không có lính thì lại rất khó và bây giờ chênh lệch chỉ còn lại 2. Và cấp độ 10 đến từ vì anh em luôn. Archie mới đang chỉ cấp 9 mà thôi. Và phải nhắc lại một lần nữa là vì anh em đang có chí mạng nha. Đó là một công cụ để thay đổi. Ôi 255 sát thương chí mạng. Cực kỳ đau. Archie gặp khó rồi. Một pha Onin rất đơn giản đến từ vì anh em. Và đó là sự bình tĩnh của vì anh em, và có vẻ như tình huống